Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip về mùa đông, trận tuyết đầu tiên của năm 2022 tại tiểu bang Maryland. Thì theo dự báo thời tiết thì có lẽ năm nay sẽ có nhiều tuyết hơn. Và đây chỉ mới là cái trận tuyết đầu tiên thôi. Nó đã nhiều như vậy rồi, dự báo có thể lên tới tầm 12 inch, có nơi có thể lên tới 30 inch, rất là nhiều tuyết. Và đây là cái khung cảnh thành phố Rockville sau khi trải qua một trận bão tuyết. Thì các bạn có thể nhìn thấy là ở trên đường rất là sạch, bởi vì những cái tiểu bang mà thường xuyên có tuyết như thế này thì chính phủ người ta đã chuẩn bị để đối phó với lại những cái trận bão tuyết. Còn những cái tiểu bang mà không thường xuyên xảy ra tuyết như Texas hồi năm ngoái, thì khi những cái trận tuyết nó xảy ra như thế này thì chính phủ người ta không biết phải làm sao. Thường là người ta sẽ nhờ những cái sự trợ giúp của những cái tiểu bang có những cái equipment chuyên dụng để clean up cái tuyết hay là rải muối. Và rồi tuyết lại rơi. Ở đây chẳng có gì ngoài tuyết. Một cảnh tượng rất là đẹp nhưng mà cũng rất là lạnh. Và nhìn cảnh tượng cái tông màu rất là đẹp. Ở phía xa xa có cái màu xanh ở phía đường chân trời đó, các bạn thấy không? Cảnh tượng rất là đẹp. Tuyết bắt đầu rơi từ 1 giờ sáng ngày hôm nay và ngưng lúc 2 giờ chiều của ngày hôm nay. Và sau đó thì nó từ từ chuyển thành dạng như đá bột. Theo dự báo thời tiết nói thì đêm nay sẽ có trời mưa. Sau khi mưa thì nó kết hợp với snow, nó sẽ thành ice. Một khung cảnh rất là đẹp.